Nếu bạn nghĩ Nepal là một vùng đất bình yên từ xưa đến nay thì xin lỗi, bạn đã nhầm. Trong vài ngày ngắn ngủi, Nepal đã chứng kiến những cuộc biểu tình đẫm máu, chính phủ sụp đổ và cả một đất nước rơi vào hỗn loạn, chưa biết cách nào để thoát ra. Mọi chuyện bắt đầu từ một quyết định tưởng chừng nhỏ bé nhưng lại như đổ dầu vào lửa. Đầu tháng 9 năm 2025, chính phủ Nepal bất ngờ ban hành lệnh cấm 26 nền tảng mạng xã hội lớn nhất ở trên thế giới. Bạn có thể kể một số cái tên như là Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube, X và thậm chí một số hình ảnh rò rỉ còn cho thấy có cả Zalo. Cái này thì chưa kiểm chứng, chúng ta cần thêm thời gian và nhờ các bạn để lại ý kiến, để lại những sự kiểm chứng dưới phần bình luận. Lý do chính thức mà chính phủ Nepal đưa ra là gì? Họ nói rằng những nền tảng này không đăng ký hoạt động tại Nepal, không tuân theo quy định giám sát của nước này và là nguồn cơn của tin giả, của những phát ngôn thù địch hay là lừa đảo trực tuyến. Dường như là những nền tảng này đều đặt ở Ấn Độ và họ không được quan tâm lắm đến thị trường Nepal. Nghe thì có vẻ hợp lý, nhưng với người dân Nepal, đặc biệt là thế hệ trẻ, chúng ta vẫn gọi là Gen Z hoặc là Gen Z. Quyết định này chẳng khác nào một nỗ lực để khiến cho thế hệ trẻ không thể sử dụng mạng xã hội. Bạn hãy hình dung, mình đang sống ở một đất nước như Nepal, dân số khoảng hơn 30 triệu người. Thì mạng xã hội không chỉ là nơi để giải trí mà còn là nơi để kinh doanh, để liên lạc với người thân ở nước ngoài hay là để cập nhật tin tức, hoặc đơn giản là để giết thời gian. Hàng triệu người trẻ Nepal dùng những nền tảng mạng xã hội này để sáng tạo nội dung, để bán hàng, để nhắn tin với những bạn bè của mình. Và khi chính phủ đột ngột cắt sóng tất cả những nền tảng này, cuộc sống của họ bị đảo lộn hoàn toàn. Nhưng điều khiến người dân tức giận hơn cả không chỉ là sự bất tiện. Họ tin rằng lệnh cấm này chỉ là một chiêu trò để kiểm duyệt và ngăn chặn những chỉ trích nhắm vào chính phủ Nepal, đặc biệt là những cáo buộc tham nhũng. Trước khi lệnh cấm có hiệu lực, một hashtag đã được lan truyền như là cháy rừng ở trên các nền tảng mạng xã hội, đó là Nepokis. Từ này bắt nguồn từ Nepotism, có nghĩa là gia đình trị. Những video với hashtag này đã phơi bày cuộc sống xa hoa của con cháu những chính trị gia Nepal. Bạn có thể thấy con gái của một chính trị gia khoe túi xách hàng hiệu hay con trai của một ông bộ trưởng lái siêu xe. Những hình ảnh này thì hoàn toàn đối lập với cuộc sống của người dân thường, những người phải chật vật kiếm sống với thu nhập bình quân chỉ khoảng trên dưới 1.500 đô la Mỹ, không phải là một tháng mà tất nhiên ở đây là một năm. Cái sự bất công này đã thổi bùng ngọn lửa phẫn nộ trong lòng những người trẻ Nepal. Ngay sau lệnh cấm này thì chính phủ đã nhận ra sai lầm và dỡ bỏ. Nhưng lúc này thì mọi thứ đã đi quá xa. Giới trẻ Nepal, đặc biệt là Gen Z, những người sinh từ năm 97 đến năm 2012, không muốn giữ im lặng. Họ quyết định xuống đường và những gì diễn ra tiếp theo đã thay đổi Nepal mãi mãi. Ngày 8 tháng 9 năm 2025, hàng chục nghìn người trẻ, chủ yếu là Gen Z, đổ ra đường phố ở Kathmandu, thủ đô, đổ ra đường phố ở những nơi khác như là Pokhara và Itahari. Đây đều là những đô thị lớn khác của Nepal. Những cuộc biểu tình này thì ban đầu cũng giống như rất nhiều những cuộc biểu tình khác, nó diễn ra một cách ôn hòa. Những người biểu tình giơ cao biểu ngữ, hô vang khẩu hiệu, đòi bỏ lệnh cấm mạng xã hội, chống tham nhũng, yêu cầu cải cách. Nhưng điều không ai ngờ tới là phản ứng từ chính quyền. Cảnh sát Nepal đã nổ súng vào đám đông ở Kathmandu và kết quả thực sự kinh hoàng. Ít nhất là 19 người thiệt mạng, bao gồm cả những học sinh còn rất trẻ, hơn 400 người bị thương. Sân bay quốc tế Kathmandu, cửa ngõ du lịch của Nepal, phải đóng cửa vì khói lửa từ các cuộc xung đột. Một thành phố từng là biểu tượng của sự yên bình, bây giờ đang chìm trong hỗn loạn. Đó là ngày đầu tiên. Ngày thứ hai, tình hình trở nên tồi tệ. Người biểu tình giờ đây không còn kiềm chế được cơn giận, chuyển từ ôn hòa sang bạo lực. Họ phá cổng, đốt cháy những tòa nhà chính phủ quan trọng, trong đó có trụ sở chính phủ, quốc hội và tòa án tối cao. Văn phòng của các đảng phái lớn ở Nepal cũng bị tấn công. Thậm chí nhà riêng của những nhân vật quyền lực như là Tổng thống Nepal, cựu Thủ tướng Nepal, Bộ trưởng Bộ Nội vụ, Bộ trưởng Bộ Tài chính cũng không thoát khỏi cơn thịnh nộ. Đã có những người thân của họ thiệt mạng ở đây. Và thêm một số người thiệt mạng, nâng tổng số tử vong lên hơn 20 người. Sau đó con số được xác nhận lên tới 30. Khách sạn 5 sao, biểu tượng của ngành du lịch Nepal, cũng bị đốt cháy, cũng bị phá hủy trong cơn lốc bạo lực ở ngày thứ hai. Áp lực quá lớn đã khiến cho Thủ tướng Nepal Sharma Oli phải từ chức chỉ sau 2 ngày biểu tình. Tổng thống Nepal cũng phải rời ghế ngay sau đó. Ngày thứ ba của đợt biểu tình, quân đội Nepal được triển khai khắp nơi, áp đặt lệnh giới nghiêm vô thời hạn để kiểm soát tình hình. Họ kêu gọi đối thoại, nhưng lúc này Nepal đã rơi vào một trạng thái mà người ta gọi là chân không quyền lực. Tức là gì? Tức là không có chính phủ, không còn lãnh đạo rõ ràng và cả đất nước đứng trên bờ vực.
30 triệu người không có ai lãnh đạo thì bây giờ tình hình sẽ như thế nào? Điều đặc biệt ở đây là cái phong trào này không được dẫn dắt bởi bất kỳ một đảng phái chính trị nào, thế nên nói là cách mạng màu thì có thể là chưa đúng. Những người đứng đầu chỉ là những bạn trẻ Gen Z, không thuộc đảng nào, không có lãnh đạo chính thức. Họ chỉ đơn giản là quá mệt mỏi với hệ thống hiện tại. Họ đòi giải tán quốc hội, đòi điều tra tài sản bất hợp pháp của quan chức và lập một chính phủ lâm thời. Nhưng mà liệu phong trào này có thể sẽ đi đến đâu? Chúng ta sẽ quay lại câu hỏi này sau. Nhưng trước tiên, hãy tìm hiểu vì sao Nepal lại dễ bùng nổ đến như vậy. Để mà hiểu tại sao Nepal lại rơi vào khủng hoảng, Nepal lại sụp đổ chỉ trong có vài ngày, sụp đổ nhanh hơn cả một tòa lâu đài cát, chúng ta cần phải nhìn vào những vấn đề đã âm ỉ từ lâu, tức là nó cháy từ bên trong, bây giờ đã bùng lên và sụp xuống luôn. Lệnh cấm mạng xã hội chỉ là một giọt nước tràn ly. Nepal dù là một đất nước xinh đẹp lại mang trong mình rất nhiều những vết thương. Đó là vết thương của chính trị, vết thương của kinh tế, vết thương của xã hội. Trước hết hãy nói về tham nhũng. Đây là một trong những quốc gia tham nhũng nhất tại khu vực Nam Á, xếp hạng 110 trên tổng số 180 quốc gia ở một chỉ số gọi là chỉ số nhận thức tham nhũng. Các đảng lớn bị người dân cáo buộc là gia đình trị. Con cái, người thân, bạn bè của những chính trị gia, của những ông quan thường được bổ nhiệm vào những vị trí béo bở hoặc là nhận được hợp đồng lớn trong những dự án cơ sở hạ tầng. Một ví dụ điển hình là các vụ bê bối liên quan đến dự án thủy điện, nơi hàng triệu đô la từ ngân sách nhà nước đã biến mất và không ai chịu trách nhiệm. Người dân nhìn thấy những người ở bề trên thì sống xa hoa như vậy, trong khi họ phải xếp hàng dài để mua gạo nhập từ Ấn Độ vì sản xuất nông nghiệp trong nước là không đủ. Tiếp theo là khủng hoảng kinh tế, đặc biệt là vấn đề việc làm cho giới trẻ. Nepal là một trong những nước nghèo nhất thế giới với nền kinh tế phụ thuộc nặng nề vào kiều hối, tức là tiền gửi về từ những người lao động ở nước ngoài. Kiều hối chiếm đến 33% GDP của Nepal, con số thực sự là rất khủng khiếp. Du lịch, nhà đỉnh Everest và những điểm đến Phật giáo cũng là một trụ cột quan trọng, nhưng từ sau đại dịch thì kinh tế Nepal đã liên tục chật vật. Cả thế giới khó khăn thì người ta cũng lười đi du lịch hơn nữa. Ngành sản xuất và xây dựng thì đang suy thoái, còn nông nghiệp, ngành sử dụng đến 60% lao động thì không đủ sức cạnh tranh vì thiếu đầu tư. Lạm phát khiến giá thực phẩm và nhiên liệu tăng vọt, đẩy người dân vào cảnh túng quẫn. Điều đau lòng nhất là tình trạng thất nghiệp của thanh niên. Hàng ngày, khoảng 3.000 người trẻ đã rời Nepal để tìm việc ở những nước khác như là Qatar, Malaysia, Ả Rập Xê Út, vân vân và vân vân. Và hiện nay có hơn 2,2 triệu người Nepal đang sinh sống ở nước ngoài, dẫn đến hiện tượng chảy máu chất xám, hoặc nếu không là chất xám thì là chảy máu cơ bắp của Nepal. Những người ở lại thì cũng chẳng biết làm gì, công việc hoặc là lương thấp hoặc là không ổn định. Cuối cùng, không thể không nhắc đến bất ổn chính trị kéo dài ở Nepal. Đây là một quốc gia với nền chính trị rất bất ổn. Họ mới chỉ bỏ chế độ quân chủ vào năm 2008 sau một thập kỷ nội chiến đẫm máu. Kể từ đó, đất nước này đã trải qua 14 chính phủ trong vòng 17 năm. Thế là trung bình mỗi chính phủ chỉ tồn tại chưa đến 1 năm rưỡi. Hệ thống liên minh đảng phái ở Nepal rất mong manh, thường xuyên tan rã vì các phe phái chia rẽ lẫn nhau. Hãy lấy ví dụ với Thủ tướng Sharma Oli, người vừa từ chức. Ông lên nắm quyền đến 4 lần kể từ năm 2015, nhưng mà không lần nào hoàn thành được nhiệm kỳ của mình. Nước này cũng có một lịch sử đầy những cuộc biểu tình lật đổ chính quyền, thế nên người dân dường như đã quen với chuyện này và cứ mỗi lần họ xuống đường biểu tình thì gần như họ luôn được đáp ứng. Ví dụ, năm 1990 có một phong trào buộc nhà vua phải nhượng bộ. Năm 2006 những cuộc biểu tình đã chấm dứt chế độ quân chủ. Và giờ đây, năm 2025, phong trào Gen Z, biểu tình mạng xã hội dường như đang lặp lại lịch sử, nhưng với một sự khác biệt lớn. Họ không tin vào bất kỳ một đảng phái nào nữa. Họ muốn một hệ thống hoàn toàn mới, nhưng họ cũng không biết hệ thống mới là hệ thống nào, hoạt động ra sao và ai sẽ đứng đầu hệ thống đó. Và điều đặc biệt chính là Gen Z, không giống những phong trào trước đây, có đảng phái, có lãnh đạo chính trị. Lần này là một phong trào không có lãnh đạo rõ ràng. Gen Z ở Nepal chiếm khoảng 40% dân số, là thế hệ lớn lên cùng Internet, tiếp xúc với những giá trị toàn cầu và họ là những người cực kỳ nhạy bén, nhạy cảm với bất kỳ một điều gì đó. Họ sử dụng mạng xã hội để tổ chức, để lan truyền thông điệp. Khi chính phủ cấm mạng xã hội, họ coi đó là một nỗ lực để bóp nghẹt tiếng nói của họ và họ đáp trả một cách xuống đường với sức mạnh chưa từng thấy. Nói cách khác, họ rất nhiều năng lượng, cấm mạng xã hội thì họ không biết xả những cái sự bức xúc của mình vào đâu và họ phải xuống đường để xả những chuyện đó. Ai sẽ lãnh đạo? Không có một lộ trình cụ thể nào. Nepal có nguy cơ rơi vào hỗn loạn kéo dài, tương tự như những gì đã xảy ra ở Sri Lanka vào năm 2022 khi biểu tình lật đổ chính phủ dẫn đến khủng hoảng kinh tế, hay ở Bangladesh vào năm 2024
khi phong trào sinh viên lật đổ thủ tướng Bangladesh. Sau đó rồi cũng chẳng đâu vào đâu. Nepal cần một hướng đi rõ ràng, nếu không ngọn lửa của Gen Z có thể trở thành một đám cháy không kiểm soát. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.